Xin chào cho anh em. Vi diệu quá. Thì vừa đi ai thì tặng cho cái củ lờ này. Chip. Bye. Nó cảm biến chuột hơi vi diệu tí, anh em thông cảm. Ô hay. Gọi là vi diệu. EIS đấy. Tao ghét EIS. Vẫn thua nó, nhục thật. Vãi lên. Sao quả đấy không chết nhỉ? Spander này, thanh niên này cũng DI được à? Xa thế. Cứ phải gọi là vi diệu. Uầy, hack à? 2ND. Hay là nó chém vi diệu thật này. Uầy, chán thế. Mình cũng chém ga thôi. Cũng chỉ gọi là biết chút chút. Ôi, đang để thằng chó kìa. Mày nhìn bạn thương xét mình thấy sợ quá. Chết. Trúng đầu lại không chết nhỉ? Cái này gọi là hàng khủng đấy. Cái nút cổ 2 này. Chết. Sao bạn giơ mặt ra trước mày quay mình đấy? Thích lên tivi à? Thích ở để nó chém thương nhanh quá. Mày hơi giật thông cảm nhé. Chết. Ôi, rồi xong rồi. Nhìn qua đấy biết ngay mình chết rồi. Sàng gôn thì chấp làm sao được. Thích lên cái định mệnh. Giật phát chết luôn. Ra đấy. Ô, cái máu không chết kìa. Vì diệu. Thằng này chém ảo thế. Mình cách xa hơn chục mét rồi nó vẫn chém được. Tiền bối. Chết. Chết. Nghe tiếng ốc vít kêu rất phê. Bạn này còn chém ảo hơn cả xẻng cơ. Đấy. Cũng không hiểu tại sao luôn.
Sao nó gặp thằng này ở đây nhỉ? Ôi ôi. May nó vả trúng đầu mình, may mình có giáp đầu. Mình có không nhỉ? Có. Vẫn DIE được xong. Cũng Carabit đấy. Cái này nguy hiểm. Cái không đùa được. Lại gặp nó. Thôi nó cho ăn. Nó cho ăn vả. Bye. Không dây bọn Carabit làm gì. Vãi luôn đá người kìa. Virus. Virus chuyển sang chơi đột kích ạ. Tưởng con hàng đơ. Phí đó. Ôi nó có giáp đầu kìa. Rồi ôi. Chuột phò á, mình gì nó không đi theo. Kinh quá. IS cũng gọi là phải gọi vi diệu. Rồi. Quả đấy mới rời. Ô, bùa hack kìa. Không biết kích có bị ao nữa không nhỉ? Vách cả lồn. Tố cáo ấy. Minh Châu. Hai anh ơi. Quả ninh anh ơi. Thôi mình chơi, mình cứ chơi thôi, kệ nó. Tránh xa ra, ok ngay. Tố cáo đây anh em. Đây rồi. Á đù. Á đù. Sao không chết ạ? Sao không chết ạ? Để ở cướp hàng nhục không? Double kill. Vi diệu. Ra đây. Vâng, các bạn ao gần hết rồi. Đột kích tạo hack nhiều quá, bắt đầu trở lại rồi. Vừa chơi lại được mấy tháng thì hack nhiều quá. BVC còn thể loại kích còn bị ao cơ. Đấy. Các bạn ao rất nhiều. Ô, chém thằng hack này, địt mẹ ngu. Hack cũng ngu. Đúng là vô học. Ngu vậy cả lồn. Quá nó tưởng là chém chết mình rồi. Các bạn kích vì thế ao rất nhiều. VC đề nghị fix lại lỗi á. Cảm giác lại kiểu không kích được, còn thể loại cái gì sai thông tin cá nhân cái lôn thì auto out ấy.
sai thông tin cá nhân CL. Ôi dồi ôi. What the fuck, sai thông tin cá nhân. Thế đừng dại mà kích bọn hack. Kích hack ao. Vâng, mà lại thêm anh FC hack nữa. Vâng, mình đã cảnh báo các bạn. Thôi chào anh.